Ma, một thực thể kỳ bí, tồn tại trong nhiều nền văn hóa khác nhau trên thế giới. Sự tồn tại gắn liền với những câu chuyện siêu nhiên bí ẩn được truyền miệng từ người này sang người khác hoặc được thể hiện trực tiếp qua những vật được bị cho là ma ám. Ok, chào mừng mọi người đã đến với kênh Drumpapedia. Rất vui khi được gặp lại mọi người. Mình là Naito, thực tập sinh nghiên cứu về Pokemon và đây là cộng sự của mình, Rotom. Hôm nay mình xin gửi đến mọi người video tổng quan về hệ ma, một hệ khá là hiếm trong thế giới Pokemon. Nhân dịp Halloween sắp tới, chúng ta hãy cùng điểm qua thử xem hệ này có gì đặc biệt nha. Những thông tin dưới đây là sự tổng hợp nên không thể nào tránh thiếu sót. Rất mong sẽ được mọi người góp ý ở phần bình luận bên dưới. Đây cũng là lời mời gọi dành cho hơn 91% những bạn chưa đăng ký kênh. Hãy nhanh tay nhấn nút đăng ký để không bỏ lỡ những chủ đề thú vị sắp tới. Không làm mất thêm thời gian nữa, chúng ta hãy cùng vào xem video thôi nào. Qua 9 thế hệ, hệ ma đã có 73 loài, chiếm 7,12% tổng số Pokemon được giới thiệu, khiến hệ ma trở thành hệ hiếm thứ 3, chỉ xếp sau hệ tiên, xếp trước hệ rồng và điện. Hệ ma đã xuất hiện từ rất sớm, nhưng mãi đến thế hệ 2, với sự xuất hiện của Mischievous mới có một Pokemon thuần hệ ma. Và thế hệ 2 cũng là thế hệ giới thiệu ít Pokemon hệ ma nhất, chỉ có một loài. Thế hệ 8 và 9 giới thiệu nhiều Pokemon hệ ma nhất với 13 loài. Ngoài hệ đá là hệ duy nhất vẫn chưa kết hợp với hệ ma ra, thì hệ ma đã kết hợp với 16 hệ còn lại. Trong đó có một số song hệ chỉ có duy nhất một Pokemon như ma bọ, ma băng, ma điện. Với cơ chế có thay đổi hình dạng, chúng ta có 3 Pokemon hệ ma có Mega là Gengar, Banette và Sableye. Chỉ có mỗi Gengar là có thể Gigantamax. Dạng vùng miền đã mang đến cho hệ ma những Pokemon như Alolan Marowak, Galarian Cossola, Galarian Zanmask, Hisuian Typhlosion và nhà Hisuian Surrock. Tiến hóa đồng quy ở thế hệ 9 có nhà trà xanh Sinistcha. Các Pokemon của hệ này đa phần đều là những hồn ma với nhiều nguồn gốc khác nhau, nhưng có chung một điểm là đa phần trong số chúng đều đã từng là con người, sau khi chết thì trở thành Pokemon hoặc ám vào cây cỏ, những vật vô tri. Có một vài lore thì có nguồn gốc sâu xa và bí ẩn hơn. Đây là một hệ có nhiều lore thú vị nhất. Mảng tấn công, hệ này gây sát thương nhân 2 lên các Pokemon hệ siêu linh và những con ma khác, chỉ bị kháng với hệ bóng tối và không thể đụng chạm gì Pokemon hệ thường. Nhờ vào việc không bị kháng quá nhiều nên hệ này là một hệ bổ trợ rất tốt cho những hệ khác khi giúp tăng độ bao phủ hệ. Có một điều thú vị là ở ngay thế hệ đầu tiên, các chiêu hệ ma không có tác dụng gì lên các Pokemon siêu linh, mặc dù có nhiều bằng chứng cho thấy rằng đây chỉ là một lỗi lập trình. Lỗi này đã được sửa ở thế hệ 2. Ở mảng phòng thủ, hệ ma là hệ duy nhất miễn nhiễm được với hai hệ là hệ thường và giác đấu, kháng được hệ bọ và độc, nên hệ ma cùng với hệ rồng là những hệ ít bị kháng nhất, đỡ lại sẽ nhận gấp đôi sát thương từ hệ ma và bóng tối. Hệ ma là một trong hai hệ có thể khắc chế và bị khắc chế bởi chính mình, hệ còn lại cũng là hệ rồng. Chung quy thì nhờ vào việc miễn nhiễm với hai hệ nên hệ ma rất an toàn khi được đảo ra sân mà không sợ bị ăn đấm vào mặt. Nếu đối thủ cầm những vật phẩm mà chỉ dùng được một chiêu thức thì sẽ phải tức tưởi mà rút Pokemon về, coi như được thêm một lượt miễn phí. Chưa nói là có thể block luôn những chiêu thức như vỗ bóp, xoay cao tốc, thậm chí tự hủy bằng bùng nổ, cũng không làm gì được hệ ma. Có một điều trớ trêu là tất cả những hệ mà hệ ma yếu thế lại chính là những hệ mà hệ bóng tối kháng được. Hệ ma kết hợp với hệ thường thì sẽ trở thành một song hệ cực kỳ khó chịu. Khi này Pokemon chỉ còn nhận sát thương từ mỗi hệ bóng tối. Thêm nữa, ngoài việc miễn nhiễm với hệ thường và hệ giác đấu thì giờ đây còn miễn nhiễm luôn với cả hệ ma. Hiện chỉ có mỗi nhà Hisuian Surrock là mang song hệ này. Mãi đến thế hệ 4, chúng ta mới được thấy một Pokemon huyền thoại hệ ma là Giratina, một trong những sinh vật đầu tiên được tạo ra bởi Arceus, đại diện cho khái niệm phản vật chất và cai quản thế giới hỗn mang. Ở thế hệ 7, Pokemon Nguyệt Luân Lunala được xưng tụng là thần thú triệu hồi mặt trăng tại Alola. Khi Neosma chiếm lấy quyền kiểm soát Lunala, nó sẽ trở thành Neosma cánh bình minh. Ở vùng đất lạnh lẽo Crown Tundra, không xa Gala, loài ngựa ma Spectrier từng thống trị vùng đất này, cầm đầu tất cả Pokemon sinh sống tại đó và gieo rắc nỗi kinh hoàng cho những ai dám xâm phạm vào lãnh thổ của nó. Đến khi được Calyrex thu phục về làm tuấn mã dưới trướng, khi này Calyrex sẽ được gọi với cái tên Hắc Ảnh Kỵ Mã Vương. Nhóm Pokemon quyền ảo, thần đèn Hoopa có thể bẻ cong không gian, cho phép nó vận chuyển vật phẩm, con người và Pokemon xuyên qua các vòng mà nó đeo. Machado với sở thích núp vào bóng của mọi loài sinh vật, không những vậy nó còn đọc luôn cả cảm xúc và copy luôn kỹ năng của họ. Beteran, Pokemon cầm đầu băng đảng, chó, khỉ và chim trĩ đi trấn lột những chiếc mặt nạ của tiểu quỷ Ogreborn.
Góp mặt trong nhóm quái thú anh tra có Blacephalon mang định danh Yubi bùng nổ. Nó có sở thích làm nổ đầu của bản thân. Nhóm Pokemon nghịch lý chỉ có mỗi Flutterman là có hệ ma. Lò này cũng được cho là tổ tiên của Mischievous ngày nay. Galley. Hiện có tổng cộng 34 chiêu thức hệ ma, chiếm 3,61% tổng số chiêu thức hiện nay, làm cho những chiêu thức hệ ma trở thành hệ hiếm thứ tư sau hệ băng, trước hệ độc và bằng với hệ bọ. Trước hệ tư, tất cả chiêu tấn công của hệ ma đều phân loại là nhóm vật lý, rồi từ đó đến nay thì chúng có thể là vật lý hoặc đặc biệt, tùy theo từng chiêu thức. Thế hệ có ít chiêu thức hệ ma nhất là thế hệ 5, chỉ có mỗi họa vô đơn chí. Thế hệ 7 mang tới nhiều chiêu hệ ma nhất với 8 chiêu thức. Số lượng đã ít mà mấy chiêu được xem là mạnh lại toàn là hàng độc quyền của mấy cha huyền thoại. Đám lâu la cô hồn còn lại chỉ có vài chiêu để sử dụng, như quả cầu bóng ma là chiêu phổ biến nhất, sức mạnh 80. Dù vậy không chỉ có hệ ma mà kể cả Pokemon siêu linh cũng hay dùng chiêu này để đối phó với chính hệ ma. Họa vô đơn chí, sức mạnh chỉ 65, được cái nếu mục tiêu đang bị trạng thái xấu thì sức mạnh của chiêu thức này sẽ được tăng gấp đôi. Hai chiêu này có thể luân phiên sử dụng tùy theo trường hợp và chiến thuật của người chơi. Đó là ở mảng đặc biệt. Còn mảng vật lý mới là hạn chế của hệ này. Vuốt bóng ma là chiêu thức vật lý mạnh nhất, sức mạnh 70 mà bất kỳ Pokemon hệ ma nào cũng học được. Chiêu thức ưu tiên thì có bóng lén, sức mạnh 40. Yêu quái nhiễu là chiêu thức vật lý hệ ma với quy lực lên đến 110. Tất nhiên, độ chính xác sẽ không cao khi chỉ có 90% độ chính xác. Do đó nó cũng là chiêu hệ ma duy nhất có độ chính xác dưới 100. Chiêu thức này chỉ gây sát thương khi đối thủ mang trang bị, nên nếu mục tiêu đã dùng trang bị hoặc bị đánh rớt thì coi như khỏi xài chiêu này làm chi nữa. Thế hệ 9 đã giới thiệu thêm tảo mộ, sức mạnh cơ bản chỉ 50, nhưng miễn là Pokemon phe mình bị hạ thì chiêu thức này sẽ được cộng thêm 50 điểm. Những Pokemon đã được hồi sinh rồi tiếp tục bị hạ cũng sẽ được tính vào. Do đó sức mạnh cơ bản của chiêu này có thể đạt tối đa tới 5050 nếu có Pokemon bị hạ gục 100 lần trong cùng một trận đấu. Về những chiêu thức hiệu ứng cũng không quá phong phú lắm, có thể kể đến ánh sáng ma quái, gây hỗn loạn, hay đang cày cách mà gặp phải ràng buộc số mệnh. Chỉ cần máu của Pokemon thi triển Việt không là coi như sẽ bị nó kéo theo về miền cực lạ. Chiêu hiệu ứng thú vị nhất có lẽ là nguyền rủa. Hiệu ứng của chiêu thức này sẽ phụ thuộc vào hệ của Pokemon thi triển. Nếu là hệ ma, chiêu này sẽ cắn đi một nửa kim máu của Pokemon đó để yểm lời nguyền đến đối thủ. Sau đó đối thủ sẽ phải mất đi 1/4 tổng sinh lực mỗi lượt. Thế cho nên chiêu này đa phần chỉ được dùng bởi những Pokemon không phải hệ ma, vì lúc này hiệu ứng của nó là giảm đi một bậc tốc độ của Pokemon thi triển, rồi tăng thêm một bậc tấn công và phòng thủ. Tại Alola, hầu hết các chiêu hệ ma khi kết hợp với Gotham Set sẽ được nâng cấp thành Setmu ác mộng ám vô biên. Với loại Decidueye, khi mang Decium Z, chiêu thức thâu bóng sẽ được nâng cấp thành Setmu mũi tên ma đột kích. Loài Machado cũng có Setmu độc quyền là thất tinh đoạt hồn kích, một phiên bản nâng cấp của bóng ma cướp đoạt khi mà Machado mang theo Massadium Z. Ở Gala, khi Dynamax, chiêu thức hệ ma sẽ được chuyển thành u hồn cực đại, có tác dụng giảm một bậc thủ vật lý của đối phương. Gigantamax Gengar có Shimat độc quyền là huyễn ảnh Giga, gây sát thương rồi khóa luôn đường rút lui của Pokemon bị đánh trúng. Sang tới Pandia, bất kỳ Pokemon nào Tera hệ ma thì hệ của chiêu thức Tera bộc phá cũng sẽ thay đổi theo. Hầu hết các Pokemon hệ ma đều sẽ mang đặc tính cơ thể ám nguyền, có thể vô hiệu hóa một chiêu thức đã gây sát thương lên chúng. Cuối cùng, chúng ta điểm qua một vài nhà huấn luyện viên chuyên về hệ ma. Đầu tiên, Agatha. Bà được biết đến là thiên vương hệ ma ở Kanto, tuy vậy, dạng Pokemon của bà đa phần lại là hệ độc. Sang tới Johto, chúng ta mới có một chuyên gia hệ ma thực thụ là Mori, chủ hội quán Eurotech, mang danh hiệu nhà tiên tri tương lai. Ở Hoenn, chúng ta sẽ gặp thiên vương Phoebe, điểm đặc biệt là trong đội hình của cô nàng này không có Gengar. Lọ qua đến Sinnoh mới có thêm một hội quán hệ ma nữa ở thành phố Hearthome do vũ công quyến rũ say đắm tâm hồn Fantina điều hành. Ngoài việc là một chủ hội quán, cô ấy còn thường tham gia thi Master Rank Super Contest. Saonta, thiên dương dùng Unova. Cô nàng có sở thích viết sách dựa trên cuộc sống và hành trình của những nhà huấn luyện viên Pokemon. Vùng Alola không có khái niệm về hội quán hay liên minh, nhưng vẫn có một chuyên gia hệ ma là cô bé Acerola, captain trên đảo Ulaola và cũng là thiên dương của vùng đất này.
Gala khá là đặc biệt khi mà sân vận động Store On Site được điều hành bởi hai chủ hội quán. Một trong số đó là Alistair, cậu bé bí ẩn trầm lặng, sẽ sử dụng Pokemon hệ ma đối đầu với người chơi ở bảng siêu. Bandia cũng giới thiệu một bà đồng thích rap battle, Ram, MC của cõi âm. Và đó là những thông tin tổng quan về hệ ma mà mình muốn gửi đến mọi người. Với việc C2A sắp ra mắt thì có lẽ những thông tin này sẽ còn cần phải cập nhật lại, nhưng đó là ở một video khác. Mọi người nghĩ sao về cái hệ bí hiểm này? Xin hãy comment ở phần bình luận bên dưới nha. Cũng như đừng ngần ngại chia sẻ những hiểu biết hay chiến thuật mà mọi người sử dụng với những Pokemon hệ ma. Cảm ơn mọi người đã xem hết video. Và giờ thì hẹn gặp lại lần sau. Bye!